Hello mọi người, ngày hôm nay thì Khang và bạn Hòa Tích sẽ đi khám phá địa đạo Củ Chi. Nay thì có vẻ là đây là khu vực gửi xe và khá là vắng, và tụi mình sẽ trải nghiệm xem một ngày ở Củ Chi nó sẽ như thế nào nha. Ở đây thì chúng ta sẽ có những cái bảng giá cho vé vào cổng các bạn ha. Ở đây thì chúng ta sẽ có vé vào cổng là 35.000 một người nè. Còn nếu mà có hướng dẫn á, như tụi mình thì là 100.000 một người, hai người là 200.000 đó. Còn nếu mà khách quốc tế thì chi phí sẽ cao hơn chút xíu, tầm 100 mấy một người. Ok, thì tụi mình sẽ đi vào bên trong. Đây là vé mà tụi mình đã mua xong nè. Giờ thì tụi mình sẽ di chuyển tới điểm xuất phát ở bên trong. Chưa biết là chỗ nào nhưng mà cứ đi ra. Ngày hôm nay thì hứa hẹn là một cái ngày mà tụi mình sẽ tiêu tốn khá là nhiều thể lực. Nhưng mà những cái là ở trong cái khu vực của Củ Chi này thì rất là nhiều cây cối, thành ra rất trong lành. Cái cảm giác đầu tiên là cảm thấy thoải mái, mong một ngày thật là nhiều năng lượng. Các bạn có thể thấy ở phía trước đây có cái chữ địa đạo Củ Chi rất là lớn nè, màu trắng nè. Hình như ở đây đang chuẩn bị làm một cái hồ hay gì đó. Đi nãy giờ mà chưa thấy người luôn các bạn. Cái chị đó nói là đi vô trong thì sẽ có người hướng dẫn, tới giờ cũng chưa luôn. Ở đây thì chúng ta sẽ có cái bảng hướng dẫn này các bạn. Lối đi vào khu tái hiện vùng Giải Phóng nè, lối đi vào địa đạo nè, dịch vụ giải trí mặt nước nè, lối đi vào hồ bơi nè. Rồi mình đi tiếp nha. Đây là khu vực bảng có những cái bảng giá của những trò chơi các bạn ha. Vé trọn gói cho người lớn là 249.000. Đó, 249.000. Còn những cái trò chơi khác thì chúng ta sẽ có giá khoảng cỡ 60.000. Đây là cái mình có tìm hiểu trước khi đến đây. Bảng giá của nó nhiều loại súng khác nhau các bạn ha, từ K63, AK47, RPK, RPD, rất là nhiều loại khác nhau. Ủa anh, cái này giá là giá trên một viên hay là giá trên một băng anh? Một viên hả? Cứ bắn một viên là 55.000. Rồi nếu mà tối thiểu 5 viên á, là sẽ có xe điện đưa đi miễn phí luôn. Ok, 55.000 viên các bạn ha. 55, 60.000. Có loại rẻ nhất là cái PKMS này là 40.000 một viên. Cứ bán viên là hết 40.000 đó. Trong này có những cái bụi tre rất là lớn các bạn. Cảm giác như đi ở cái đường quê các bạn. Ở đây thì Khang đang đứng ngay một cái nơi trưng bày những cái xác máy bay. Đây là cái xác trực thăng các bạn. Đây là xác trực thăng. Ở phía sau Khang là có một cái máy bay, xác máy bay rất là lớn đó, rồi pháo, rồi xe tăng, rồi rất là nhiều thứ kiểu như là những cái xác, những cái phương tiện hồi xưa mà dùng trong chiến tranh. Đây, quay cho các bạn coi. Đây, rất là lớn, một cái máy bay rất là lớn các bạn ha. Đó. Đây, rất là dài. Ở đây chúng ta sẽ có một cái số thông tin cơ bản. Đây là cái máy bay C-130 số 05, được quân đội Mỹ sản xuất vào tháng 10 năm 1970. Đây. Không biết là có cái cách nào để lên máy bay không ta. Đây là những khẩu pháo các bạn. Đây, những khẩu pháo. Chỗ này chắc rất là nhiều người cầm rồi nên nó bóng lưỡng, kiểu giống mình đang cầm. Đây là cái khu lối vào khu tái hiện vùng Giải Phóng. Rồi xíu nữa thì mình với bạn của mình sẽ di chuyển vào trong đó để mà tham quan địa đạo Củ Chi. Ở đây có một cái xe giống Khang không biết nhưng mà Khang tưởng tượng giống cái xe Jeep đó các bạn. Hồi chiến tranh, trong mấy cái bộ phim mà khoảng năm 970 mấy về chiến tranh đó, thì mình hay thấy mấy cái xe kiểu dạng này. Mà lần đầu tiên mình được cảm nhận trực tiếp. Ở bên này thì chúng ta sẽ có một cái khẩu pháo rất là lớn. Đó. Cái này thì nghe là sau đó là được để bắn mấy cái máy bay thì dùng cái khẩu pháo này.
Ở trong này các bạn là cái khu tái hiện vùng giải phóng các bạn. Vào trong này thì chúng ta sẽ được xem những cái mô hình tái hiện về địa đạo Củ Chi cũng như là những cái thước phim, và bên cạnh đó là những cái không gian sinh hoạt của những cái năm 1960 mấy. Đó thì trong khu vực này thì không có quay phim được, thành ra tụi mình không có thể quay cho các bạn được. Do bạn nào muốn trải nghiệm thì chúng ta có thể vào trong đó và chúng ta xem những thước phim rất là hoành tráng hào hùng về địa đạo Củ Chi và những cái thời gian mà chúng ta đã kháng chiến các bạn ha, ở trong khu vực này. Ủa, chú đang làm gì vậy chú? Làm dép à? Là làm dép bằng cao su. Con tưởng là cái này chắc lẽ mà đốt chứ, mà nhóm lửa ấy. Cái này mình xài xong là hồi đó cũng có xài làm nhóm lửa đúng chứ? Này nè. Dạ. Cái cao su. Mấy cái đôi mà chú làm hoàn thiện ở trên này. Còn mấy cái đế này là từ lốp xe chứ? Xe. Dạ. Xe, vỏ xe. Đôi này là mang hoài không hư. Đây là khu vực trưng bày một số cái vũ khí cũng như là đạn dược. Ở bên kia thì có rất là nhiều quả bom, để xíu nữa thì Khang sẽ di chuyển bên đó để mà xem. Ở đây chúng ta sẽ có một số cái bẫy đây, trong nắp tự động. Ở đây thì chúng ta sẽ có một cái nắp tự động đó là nhẹ. Ở dưới đây chúng sẽ có những cái chông tre rất là sắc nhọn. Khi mà chỉ cần đạp nhẹ lên là rớt xuống. Cái này thì khi mà lính Mỹ người ta bước xuống á, thì rớt xuống rồi thường sẽ có đồng đội kéo lên. Thì cái này chúng ta đánh vào tâm lý của lính Mỹ, khi mà có đồng đội bị thương vậy thì họ sẽ cảm giác là sợ sệt á, người ta sẽ rút lui. Đây một cái gọi là chung cần cối. Đây là hình minh họa cho cái việc trong nó cắm vào người các bạn ha. Đây chúng ta sẽ có một cái trong hông. Đây. Có cái là rút vô được, nhưng mà khi mà kéo lên thì sẽ bị cái trong sắt này nó cấu vào trong da thịt thì sẽ rất là đau, rất là nguy hiểm. Đó. Đây là fish trap, trong hông. Fish là cá, cái dạng nó không giống như là cái bẫy cá các bạn. Đây là trong kẹp nắp. Đây. Đây là trong cánh cửa. Cái dạng này cũng là dạng lật. Window top. Lật. Đây là trong trục xoay. Quay. Đã sẽ quay. Mấy cái này nguy hiểm nha, chỉ cần đạp trượt trơn lên cái là té xuống rồi, coi như là chân đi luôn. Đây là trong thò. Một trong này là sao ta? Em cũng biết nên nãy giờ em cũng thắc mắc. Nãy giờ em cũng thắc mắc, không lẽ giờ đạp xuống cái là nó lún xuống hả? Thôi đạp xuống lún xuống rồi. Tại vì nó có mấy cái móc vô kìa, như giống như cái móc của lưỡi câu vậy. Chắc móc vô da thịt. Cái này chắc khố nó hơi sâu xíu. Còn cái này không biết. Cái này là trong cánh cửa. Cái này chắc treo lên đó, cái đạp vô cái rớt xuống. Ở khu vực này thì chúng ta sẽ có một số bức tranh, bức hình tái hiện thời kỳ chiến tranh. Và bên cạnh đó thì chúng ta có những cái vỏ bom, vỏ đạn, những cái trang thiết bị chiến đấu trong thời kỳ chiến tranh. Và đặc biệt ở đây thì Khang thấy một số bẫy ở đây nữa, những quả cầu và những cái bàn đinh, có vẻ khá là nguy hiểm. Thì Khang đang di chuyển tới khu vực địa đạo. Đây, được dán thêm một cái sticker nữa để phân biệt rằng là chúng ta đã mua vé cho cái chuyến lần này. Ở trong này thì chúng ta sẽ không được hút thuốc nha các bạn. Đây, chúng ta sẽ không được hút thuốc nha. Đó, rồi, bây giờ thì Khang với lại bạn quay phim sẽ di chuyển xuống khu vực địa đạo ở phía dưới. Nghe nói là sẽ có người đón ở phía dưới.
Đây. Đừng sờ vào hiện vật. Đây. Rồi. Còn rất là mới nha các bạn. Cái này chắc là kiểu thiết kế lại chứ không phải là lấy những cái bộ hồi xưa. Còn rất là mới nha. Đây có những cái võng bộ bàn ghế, cái này gọi là bàn ghế xi măng hả? Bê tông nha. Ngày hôm nay thì hứa hẹn là một cái ngày mà tụi mình sẽ tiêu tốn khá là nhiều thể lực. Nhưng mà những cái là ở trong cái khu vực của Củ Chi này thì rất là nhiều cây cối, thành ra rất trong lành. Cái cảm giác đầu tiên là cảm thấy thoải mái, mong một ngày thật là nhiều năng lượng. Đây là hố bom B52 nha các bạn. Đây, hố bom B52. Các bạn thấy nè. Cái này từ năm 1960 mấy thì là khoảng 60 năm rồi các bạn. Nhưng mà Khang nghĩ rằng là cái hố hồi xưa khi mà cái bom nó nổ xuống thì nó sẽ lớn hơn thế này nhiều. Đó, tại vì bây giờ là sau 60 mấy năm thì bùn đất rồi cây cỏ rồi các thứ nó sinh sống thì nó sẽ lấp đầy cái hố này. Còn nếu mà hồi xưa thì Khang nghĩ nó chắc nó to phải cỡ gấp 1,2 hoặc 1,3 lần cái hố này ha. Anh nói cái tường ngụy trang rất là cứng các anh chị, chứ không phải nó trống như thế này đâu. Bây giờ mình làm tạm rồi để thông qua. Thì trong chiến tranh Mỹ nó hay dùng chó đến thì người của du kích tự bốc lên những lỗ thông hơi như thế này để phát hiện ra địa đạo. Khi mà trong Mỹ nó phát hiện ra thì nó sẽ bơm hơi cay hoặc là nó sẽ đến bơm, thì du kích gặp rất là nhiều khó khăn. Qua đây nè anh trai. Đây là lỗ châu mai, mình gọi là cái lỗ chiến đấu. Có nghĩa là du kích ở bên dưới đó, mình đặt súng mình bắn ra bên ngoài. Đó. Thì trong chiến tranh cái rừng cây này không có, rừng cây này mới mọc lại sau này thôi, mình gọi là rừng tái sinh, mọc lại sau giải phóng. Vì lúc đó thì cây có nó chết hết, du kích ở dưới mình quan sát rất là xa và mình nổ súng khi mà Mỹ đến gần. Các anh chị vô sau mình xem lỗ thông hơi đó các anh chị, lỗ thông hơi đó nghe. Đây này cái lỗ thông hơi đây nè chị. Cầm để tí đấy. Mập không? Lúc đó. Người Việt mình nhỏ người chỉ cần như thẳng tay lên là mình xuống được. Lúc đó là thiếu ăn cao to được. Khi mình xuống được những miền hầm như thế này là mình đi được mọi nơi trong địa đạo. Ở dưới địa đạo thì có những cái hầm ở nhau, chẳng hạn như là hầm nghỉ ngơi, hầm hội họp, hoặc là chui xuống được. Cái này mình chỉ xem thôi, mình không xuống các anh chị ha. Trong chiến tranh á, cái du kích làm gỗ đó các anh chị miền hầm nữa, để khi mà trời mưa đó gỗ nó sẽ nở ra, nó kích trở lại, mưa nó không xuống được địa đạo. Và cái người du kích mà xuống sau cùng khi mà đánh thế cũng vẫn được. Nhưng mà khi chiến tranh xảy ra thì người dân Củ Chi không đủ vũ khí để đánh Mỹ, cho nên du kích dùng cây tre giót nhọn cắm bên dưới và bên trên được ngụy trang nó là kính. Khi mà Mỹ rớt xuống bên đây thì đập qua đây lại nó sẽ rơi xuống bên dưới thì có trong. Trông mình chết luôn. Rồi một tên lính Mỹ nó rơi xuống thì những tên khác nó kéo lên đó các anh chị. Nó kéo lên thì nó thấy đồng đội nó bị thương, nó sợ, nó không, những thằng lính khác đó, nó không có đi tới nữa, nó muốn quay về. Ảnh hưởng tới tâm lý của nó. Đây là cái đường mà chúng ta xuống hầm, một cái hầm đầu tiên mà Khang khám phá ở địa đạo Củ Chi. Cái đường hầm xuống thì khá là nhỏ. Ở trong này thì có một số cái trang thiết bị cơ bản là bàn ghế, và ở bên góc này thì chúng ta sẽ có một cái giếng. Cái giếng này thì ở dưới hầm luôn. Bình thường là chúng ta sẽ có những cái giếng ở bên trên, và những cái giếng đó thì bị quân Mỹ lấp hoặc là chôn vùi hoặc là đổ chất độc xuống thì chúng ta sẽ không sử dụng được. Còn chúng ta sẽ đào những cái giếng như thế này để mà chúng ta lấy nguồn nước và sử dụng dưới địa đạo. Và bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục tham quan những cái địa đạo tiếp theo. Đây là một cái địa đạo của chúng ta. Thì bên trong này thì có những cái đèn sáng vừa đủ để mà chúng ta có thể quan sát và di chuyển. Và những cái phần này thì đã được mở rộng để mà phục vụ cho khách du lịch. Và bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục khám phá những căn phòng tiếp theo ở trong địa đạo Củ Chi. Và bây giờ thì chúng ta sẽ khám phá cái phòng họp của ban chỉ huy trưởng. Đây là cái hào để mà chúng ta có thể di chuyển qua phòng họp của chỉ huy trưởng. Hai bên thì chúng ta đã được gia cố khá là chắc chắn để mà di chuyển. Và đây là bên trong. Thì cái phòng này có thể chứa tầm khoảng 30 đến 40 người để họp với nhiều bộ phận khác nhau. Như ở đây thì chúng ta có bộ tư lệnh nè, rồi ban phụ nữ và nhiều bộ phận khác. Ở trên tường thì có trang trí những cái vật dụng và vũ khí của thời xưa. Ở đây thì chúng ta có thể quan sát này, hội phụ nữ nè, đoàn thanh niên và nhiều bộ phận khác nữa.
có lá cờ của Đảng Cộng sản, bản đồ và nhiều thứ khác. Ở mỗi góc bên phải và bên trái thì thường ở đó thì trong phòng này khá là tối, và lính Mỹ khi mà vào trong những căn phòng này thường là sẽ kiếm chỗ để mà mở điện, thì có những cái bẫy như thế này để mà chúng ta có thể gây nguy hiểm cho lính Mỹ khi vào trong những căn phòng này. Và đây là cận cảnh một cái đường hầm mà mình di chuyển từ bộ phòng này qua phòng khác các bạn. Và cái này thì khá là hẹp, mình phải cúi người xuống rồi như là hết cỡ và di chuyển rất là từ từ. Và bạn nào mà chúng ta mang những cái ba lô mà nó vướng thì rất là khó di chuyển ở khu vực này. Ở đây thì chúng ta sẽ có cái hướng di chuyển đi lên, cũng khá là mệt các bạn. Đây, hướng đi lên các bạn, thấy mặt trời rồi nè. Ok, cầm hải này nè, nó không có thế lên. Mới leo hầm lên các bạn, anh hướng dẫn kêu ăn khoai mì với lại muối vừng, cái gọi là muối vừng, ở trong Nam gọi là muối mè, có thêm đậu phộng nữa. Nó cũng tạm, hơi nhẫn xíu. Cái này thì luộc nó chưa có bở lắm, chúng ta luộc nó bở ra xíu nữa thì ngon. Nói chung là đi hầm á, thì bạn nào mà sức khỏe yếu thì chúng ta nên đi hầm ngắn thôi, hầm khoảng cỡ 30 m đổ lại thôi. Còn nếu mà hầm dài hơn á thì bạn nào khỏe xíu, tại vì có những cái chỗ á, là những cái bạn nào mà hơi quá cỡ các bạn sẽ không có lo chưa qua được đó, thành ra là nhiều khi bị kẹt. Nếu mà đi vô hầm á, thì chúng ta nên sử dụng những cái túi mà nó khá là ôm trong người á, thì đi nó đỡ vướng. Còn nếu mà chúng ta mà mang những cái ba lô hoặc là những cái gì đó mà nó hơi vướng thì rất là khó di chuyển, thành ra sẽ mệt hơn nhiều đó. Trong này thì nói chung là cũng có rất là nhiều thứ để khám phá. Qua video thì cũng không có đủ quá nhiều thời gian để mà review cho các bạn, thì bạn nào muốn trải nghiệm thực tế thì cứ đến đây và chúng ta trải nghiệm nha. Khám phá địa đạo Củ Chi xong thì chúng ta sẽ khám phá thêm những điều thú vị liên quan nữa. Một cái điểm thú vị mà Khang nghe nói đó chính là cái bếp Hoàng Cầm, rất là hay. Và để xem bếp Hoàng Cầm có gì nha. Khác nữa. Thì khi mà nấu ăn ở đây đó, thì đó các anh chị thấy sao mình đang nấu đó. Khi nấu ăn ở đây thì khói nó không bốc được tiếp lên. Khói nó vào thì nụn chứa khói đấy. Còn này khói sang một khác. Khói bốc bên kia lên. Đây các anh chị thấy. Thì trong chiến tranh thường nấu ăn vào buổi sáng đó các anh chị. Buổi sáng nó có sương mù á. Đây như anh hướng dẫn viên du lịch chỉ thì khói của cái bếp Hoàng Cầm nó sẽ lên bên này các bạn ơi. Bình thường á, nếu mà hồi xưa thì cái phần khói này nó sẽ cách cái bếp khoảng cỡ vài chục mét, 20-30 mét hoặc là hơn, và nó sẽ chia ra làm những cái tia như là những cái làn sương khói các bạn, thì nó sẽ không có bị lính Mỹ phát hiện đó. Và hồi xưa có một cái cách nữa là khi mà nấu cơm á, thì chúng ta có thể rung cây, thì cái làn khói của chúng ta nó sẽ tan ra và địch sẽ không phát hiện được để mà đánh bom hoặc là tấn công. Và bây giờ thì chúng ta sẽ xuống tham quan trực tiếp bếp Hoàng Cầm có gì các bạn ha. Thì nếu mà nhìn sơ bộ thì nó cũng không khác gì một cái bếp bình thường hết các bạn. Đây chúng ta có củi, có lửa, có bếp. Được làm, cái này hình như được làm bằng đất sét hoặc là đất nung đó, để mà chúng ta tạo nên một cái bếp. Trong này thì có một số cái thiết bị cơ bản như là cái này cái kệ bằng tre, có một cái thùng để mà đựng gạo hoặc là nước hoặc là bất kỳ cái gì khác. Bên trong này thì chúng ta sẽ có một cái căn phòng nữa. Ở trong này thì chúng ta sẽ có một số thiết bị như là bàn, ghế, kệ. Đây, một cái bàn rất là dài, có lẽ là để ăn cơm chung. Đây là khu vực rửa tay. Cái này thực ra là một cái ống nước, rồi để cái vỏ bên ngoài là ống tre thôi chứ không phải là chạy bằng ống tre. Ở khu vực này thì chúng ta sẽ có một khu vực để mà quan khách có thể tới đây để mà mua những cái vật dụng kỷ niệm. Nó có thể là những đôi dép, có thể là những đồ vật trang trí, hoặc là những chiếc nón, hoặc là rất là nhiều thứ khác.
mà các bạn có thể thoải mái nhìn ngắm ban cát và chúng ta có thể mua về làm kỷ niệm.